Thấy vui đây nè, hòa nhịp cơ hoa, với bóng anh phía. Ta hãy cùng hát vang khung nhạc tuyệt vời. La la. Đứng luôn hưng được kìa. Chết nhìn này, đến chỗ kia ổ gà nhiều sắp ngập kín luôn cái xe, ui vẫn bò được. Đẳng cấp ấy. Con này số sàn à? Tìm xem thoát được không? Chỗ kia nó còn có cái hổm sâu hơn đấy. Liều nhỉ, thằng này liều nhỉ. Rồi, ông anh quá đẳng cấp, thế là thoát đấy. Chưa chết. Rồi, chết rồi. Chết chưa? Chết mẹ cho kia. Ôi đứa còn lại đâu rồi. Con nổi lên rồi kìa. À, vẫn sống. Vẫn sống à? À kia vẫn sủi bong bóng nha, vẫn sống. Sủi bong bóng này à. Ôi lùi. Ôi trời ơi, lùi đéo được tiến đến cùng dòng. Cắm đầu rồi. Rồi, đẳng cấp qua không? Phát rồi à? Không, kìa, thoát rồi. Thoát không? Nghiêng. Quay xoay. Trôi nổi lên rồi. Nổi xe rồi. Nổi xe. Nổi như cái bao cứu sinh. Đây máy này chết rồi. Anh ấy cho ta dùng. Ôi đi còn mẹ vãi rồi. Anh ơi. Đi vậy à? Đi nào chả biết. Anh không đi đâu. Chết thì đừng lại đi đâu. Không đi đây.